Đã bao giờ bạn đi thang máy rồi nghĩ nếu chẳng may thang máy nó rơi xuống thì sao? Trong khoảnh khắc sinh tử đó, một ý nghĩ lóe lên trong đầu bạn. Nếu mình canh đúng một vài giây trước khi thang máy chạm đất rồi nhảy thật mạnh lên, mình sẽ lơ lửng trên không trung cho đến khi thang máy bẹp rúm ở bên dưới. Thế là mình được cứu mạng. Mẹo này nghe có vẻ cực kỳ thông minh, cực kỳ logic và đã xuất hiện trong vô số bộ phim hoạt hình hay truyện tranh. Nhưng ngoài đời thực, đây là một ý tưởng tồi tệ. Nhảy lên trong thang máy đang rơi không những không cứu được bạn mà còn khiến mọi chuyện tồi tệ hơn gấp trăm lần. Tại sao lại như vậy? Trước khi giải thích tại sao nó sai, chúng ta cần phải thừa nhận với nhau một vấn đề. Vì mặt lý thuyết, trên giấy, ý tưởng này có một chút logic. Cả chút logic nhan nhóm này đã đánh lừa bộ não của bạn trong những tình huống hoảng loạn. Logic ở đây là gì? Đó là thang máy đang lao xuống đất với tốc độ rất nhanh, ví dụ là 100 km/h. Bạn cũng đang lao xuống với tốc độ ấy. Bạn nghĩ rằng nếu mình nhảy ngược lên với tốc độ 100 km/h, hai vận tốc này sẽ trừ nhau và bằng con số 0 tròn chỉnh. Và bạn sẽ đứng yên trên không trung trong một khoảnh khắc, thang máy đập xuống đất nát bét dưới chân bạn. Bạn chỉ việc nhẹ nhàng rơi xuống từ độ cao vài chục cm. Thật là hoàn hảo. Nhưng cuộc đời không phải là một cuốn truyện tranh. Có 3 lý do chí mạng khiến kịch bản hoàn hảo này sụp đổ hoàn toàn trong thế giới thực. 1 là tốc độ, 2 là trọng lực và 3 là thời gian. Vấn đề đầu tiên là vấn đề tốc độ, bạn không phải là siêu nhân. Hãy làm một phép toán cực kỳ đơn giản mà ai cũng nhẩm được. Khi một chiếc thang máy đứt cáp và rơi tự do từ một tầng cao, ví dụ tầng 20 hoặc tầng 30, lực hút của trái đất, tức là trọng lực, sẽ liên tục kéo nó xuống. Cứ mỗi giây trôi qua, nó lại rơi nhanh hơn và nhanh hơn nữa. Khi gần chạm đất, tốc độ của chiếc thang máy có thể đạt đến mức 180 km/h. Để cứu mạng mình bằng cú nhảy, bạn cần phải triệt tiêu vận tốc 180 km/h hoặc chậm hơn thì cũng lên đến 150 km/h. Nghĩa là đôi chân của bạn phải bật nhảy lên trên với một sức mạnh khủng khiếp để tạo ra một vận tốc ngược chiều như vậy. Vậy trong thực tế, một con người bình thường có thể nhảy lên với vận tốc bao nhiêu? Thì một người bình thường khỏe mạnh khi cố bật nhảy hết sức tại chỗ, tốc độ rời mặt đất cũng chỉ đạt khoảng từ 8 đến 10 km/h. Ngay cả những vận động viên bóng rổ siêu sao tại giải NBA, những người có đôi chân được tập luyện như lò xo, cú nhảy đỉnh nhất của họ cũng chỉ đưa cơ thể rời mặt đất với vận tốc khoảng 16 km/h. Bây giờ hãy làm một phép trừ. Thang máy lao xuống, giả sử chỉ 150 km/h thôi, mà bạn ra sức nhảy lên với vận tốc 10 km/h. Kết quả là 150 trừ đi 10 bằng 140. Bạn thấy thế nào? Thay vì đập xuống đất với vận tốc 150 km/h, cú nhảy thần thánh mà bạn nghĩ là thần thánh chỉ giúp bạn đập xuống đất với vận tốc là 140 km/h. Về mặt sinh học thì cũng chẳng khác là bao. Bởi vì về mặt sinh học, cơ thể con người không thể chịu được cú va đập ở tốc độ 140 km/h mà không bị tổn thương nghiêm trọng hoặc tử vong. Cú nhảy của bạn chỉ giống như muối bỏ bể, chẳng giải quyết được bất kỳ vấn đề gì cả. Đó là vấn đề đầu tiên. Vấn đề thứ hai liên quan đến điểm tựa. Để nhảy được bạn cần cái gì? Bạn cần một cái nền vững chắc để đôi chân của bạn đạp mạnh xuống. Khi bạn đạp xuống sàn nhà, sàn sẽ đẩy lại bạn một lực, theo định luật vật lý gọi là phản lực, giúp bạn nhảy lên. Nhưng trong chiếc thang máy đang rơi tự do, một hiện tượng cực kỳ kỳ lạ sẽ xuất hiện, hiện tượng vô trọng lực giả lập. Vì cả bạn và chiếc thang máy đều đang rơi xuống với một tốc độ do trọng lực kéo, bạn sẽ không còn cảm giác nặng nề nữa. Bạn sẽ bắt đầu lơ lửng trong cabin thang máy giống như các phi hành gia đang ở trên trạm vũ trụ quốc tế. Hãy tưởng tượng bạn đang lơ lửng giữa không trung, chân bạn không chạm chắt được vào mặt sàn. Nếu bạn có chạm thì cũng chỉ là lướt qua nhẹ nhàng, không có một điểm tựa vững chắc. Làm sao bạn có thể lấy đà, làm sao chân bạn có thể gồng cơ để đạp một cú ra trò. Nó giống như việc bạn cố gắng nhảy lên khi đang bơi dưới nước sâu vậy. Bạn chỉ có thể khua tay múa chân bất lực mà thôi. Và ngay cả khi trong một khoảnh khắc nào đó bạn may mắn chạm được chân xuống sàn và dùng hết sức bình sinh để đạp mạnh một cái, điều gì sẽ xảy ra? Cái lực đạp đó thay vì giúp bạn thoát chết, nó lại đẩy cơ thể của bạn bay thẳng lên, vào đầu đập vào cái trần thang máy. Bây giờ bạn vừa chịu lực ép từ cú rơi, vừa bị chấn thương sọ não do đập vào trần. Đau đớn nhân đôi và nguy hiểm thì gấp bội. Vấn đề thứ ba đó là vấn đề thời gian. Hãy giả định rằng bạn có đôi chân thép của một siêu nhân nhảy được vận tốc 150 km/h và bạn vẫn đứng trên sàn bằng một phép màu nào đó. Bạn phải đối mặt với một thử thách mang tầm vũ trụ. Bây giờ đó là căn thời gian. Để cú nhảy có tác dụng triệt tiêu lực, bạn phải nhảy đúng vào cái mili giây cuối cùng trước khi thang máy chạm vào đáy hố. Nếu bạn nhảy quá sớm khi thang máy còn cách một vài tầng, bạn sẽ bay lên đập đầu vào trần, rồi sau đó lại tiếp tục rơi xuống cùng thang máy và chịu cú va đập cuối cùng. Nếu bạn nhảy quá muộn thì coi như xong, thang máy đã chạm đất trước khi bạn kịp làm gì.
Cái ngặt nghèo ở đây là bạn đang ở trong một cái hộp kim loại kín bưng, không có cửa sổ để nhìn ra ngoài xem đang ở tầng mấy, không biết sàn đang cách mình bao nhiêu. Cả quá trình rơi từ tầng cao xuống đất đôi khi chỉ diễn ra trong vòng vài giây ngắn ngủi. Trong trạng thái hoảng loạn, tim đập thình thịch, tai ù đi, cơ thể lơ lửng, việc bạn căn chính xác đến phần trăm giây để bấm nút nhảy, để bắt đầu nhảy là điều hoàn toàn bất khả thi đối với bộ não của con người. Nói tóm lại, cái việc thang máy rơi xuống, nhảy lên hoàn toàn không có tác dụng và không khả thi ở trong thực tế. Có lẽ trên thế giới cũng chưa ai thử nghiệm thành công cái chuyện này. Vậy thì đâu mới là tư thế chính xác khi chẳng may có một tai nạn xảy ra? Nếu lỡ bạn rơi vào tình huống ngàn năm có một này và bạn biết chắc chắn rằng chiếc thang máy đang rơi tự do, thay vì nhảy nhót, các nhà khoa học tại Viện Công nghệ Massachusetts và các chuyên gia cứu hộ đã đưa ra những chỉ dẫn sống còn sau đây. Bí kíp số 1 đó là nằm ngửa phẳng ra sàn. Đây được coi là tư thế tốt nhất. Nếu trong cabin thang máy có đủ không gian trống và không quá đông người, việc đầu tiên và quan trọng nhất cần làm là nằm ngửa, áp sát toàn bộ lưng và cơ thể xuống sàn thang máy. Hãy dùng một tay để kê dưới đầu, từ đó làm đỡ chấn thương sọ não. Tay còn lại che mặt để bảo vệ khỏi các mảnh vỡ như đèn trần hoặc ốp trần rơi xuống. Khi bạn nằm phẳng, lực va dội từ dưới lên sẽ không tập trung vào đôi chân hay cột sống nữa. Nó sẽ được phân phối đều trên toàn bộ diện tích bề mặt của bạn, đầu, lưng, mông đến bắp chân. Thay vì một điểm chịu 100% lực, bây giờ mỗi bộ phận sẽ phải chịu một phần nhỏ hơn, 5 đến 10% lực. Điều này làm giảm đáng kể khả năng chấn thương chí mạng ở các vùng xương quan trọng. Bí kíp số 2, nếu thang máy đông người thì hãy khuỵu gối. Trong trường hợp thang máy chở nhiều người và bạn không thể nằm ra sàn được, phương án dự phòng tốt nhất là khuỵu đầu gối xuống và bám thật chặt vào tay vịn của thang máy. Khi khuỵu gối thì tạo thành một góc chữ V giống như lò xo. Các khớp gối và cơ đùi của bạn sẽ đóng vai trò như một hệ thống phanh giảm chấn. Khi thang máy chạm đất, đôi chân đang khuỵu sẽ từ từ gập xuống thêm để hấp thụ một phần lực, thay vì truyền thẳng lực cứng nhắc lên cột sống như khi đứng thẳng. Tay thì bám chặt vào cái phần tay vịn. Việc bám chặt vào tay vịn giúp cơ thể bạn không bị nảy lên hoặc va đập lung tung vào người khác hoặc vào thành cabin khi cú va chạm xảy ra. Và phải hơi cúi đầu, hơi gập cằm về phía ngực và dùng hai tay bảo vệ vùng cổ, đầu để tránh các vật liệu từ trần thang máy rơi xuống. Sau khi đọc những phần trên, cơ thể bạn sẽ cảm thấy hơi run sợ mỗi khi bước vào thang máy, phải không nào? Nhưng có một sự thật cực kỳ an ủi dành cho bạn. Thang máy là một trong những phương tiện giao thông an toàn nhất thế giới, an toàn hơn cả việc bạn đi bộ sang đường. Những vụ tai nạn thang máy rơi tự do đứt phanh đập xuống đất mà bạn thấy trên phim Hollywood hầu như ít khi xảy ra ngoài đời thực nhờ vào hệ thống an toàn đa tầng được thiết kế cực kỳ nghiêm ngặt. Cái trò mẹo nhảy lên khi thang máy rơi xuống là một ví dụ kinh điển, một cú lừa kinh điển của việc nghe thì có vẻ khoa học nhưng thực ra là phản khoa học. Nó bỏ qua các yếu tố thực tế về giới hạn thể chất của con người, trạng thái vô trọng lực khi rơi và sự khắc nghiệt của thời gian. Nếu một ngày nào đó bạn đang đi thang máy và đột nhiên nó khựng lại hay có dấu hiệu tụt xuống, thường chỉ là do hệ thống máy tính đang reset lại tầng, thì hãy giữ cái đầu lạnh. Đừng cố gắng nhảy nhót, đừng hoảng loạn cào cấu vào cửa thang máy. Nếu thực sự có sự cố nghiêm trọng, hãy nằm phẳng ra sàn hoặc khuỵu gối bám tay vịn và tin tưởng vào những sợi cáp thép siêu khỏe cùng hệ thống phanh cơ học thông minh đang làm việc hết công suất để bảo vệ bạn. Khoa học hiện đại đã tính toán trước mọi đường đi nước bước để giữ an toàn cho bạn. Việc của bạn chỉ là phối hợp với nó bằng một tư thế đúng mà thôi. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này.